Được mấy xe này anh nha. Chơi cái hiện đại này đó. Nếu hôm nay bốc nếu bộ anh nha. 6 tàu sáng đang Hôm nay nắng. Như thế còn gì làm sao đó. Như thế này nè. Đúng không bóp hả? Thôi, cô cho rắn rồi cô còn có. Đây, cái này không đừng làm hết. Vậy nó cứ ngọt ngọt đắng cay cay cho ớt và nó cay cay nữa. Bao nhiêu cũng hết. Cái này nó hao đã nuôi thế rồi nhỉ. Có kìa, Quay như thế nó không tốt. Nếu nào dưới nước mà nó nặng hết. Hôm nay mới chở đi. Hôm qua này, qua làm 600 rồi. Đây mới được 39 rồi. quên. Bạn đây chở là 29 hoặc 35 đâu? 35 36 không? 36 không? Cái 4 đâu mà. 4 ngàn rồi này. Quánh cái hoành như thế. Quánh cái hoành này nó lao nó nhiều.
này mà cái như băng mềm cám của nhà cái cám của nhà cái bao nút nó không nó phồng lên sau này nó trắng mà dựa ở ngoài bao này nó có hơi nó trắng nó phải dựa ở ngoài nó không lấy được nhưng mà như này thì phân nó đảm bảo hơn chặt như thế nó đảm bảo là cái phân nó không bị ướt. cái nó nhẹ Mùa này, núi mùa này thì đúng rồi dạ vô nhưng mà như thế này ủa hả dạ dạ à